Người phụ nữ mỗi lần đi nhập hàng, ông chủ đều coi cô ấy là khách sộp. Chỉ vì những món hàng tồn kho mấy năm không bán được, người phụ nữ lại mua với số lượng lớn. Ông chủ, tôi muốn một cái máy xới đất. Loại chạy dầu đi sân, vào đây xem đi, vào đây xem đi. Loại chạy dầu hay chạy xăng nhà tôi đều có cả. Những sản phẩm này chủ yếu là để xuất khẩu. Chất lượng cực kỳ xịn sò, nồi đồng cối đá, bao bền, 8-10 năm cũng chẳng hỏng được đâu. Hạ Vân Thư cũng chẳng thèm nghe mấy lời sáo rỗng đó. Cô xem thẳng vào các phụ kiện, mấy cái chức năng màu mè hoa lá hẹ chẳng cần thiết tí nào. Cuối cùng cô chọn một mẫu máy chuyển hướng linh hoạt. Phụ kiện thay thế dễ dàng, và là loại máy xới đất dễ sử dụng đến mức trẻ con cũng biết dùng. Hạ lão bản, loại khởi động bằng dây kéo kiểu cũ này không thuận tiện bằng loại khởi động điện đâu. Kéo dây thì phải giật nửa ngày trời. Người già hay phụ nữ khó mà thao tác được. Cứ dùng khởi động điện cho nó nhanh gọn. Loại khởi động điện còn phải sạc pin. Hỏng hóc thì càng khó sửa hơn. Tôi không lấy mẫu đó. Cái này là 2.200 đúng không? Ngoài lưới sới, còn có cả bộ làm cỏ, phụ kiện vun luống và xẻ rãnh nữa. Còn tặng thêm cho cô 2 cái lốp xe có trọng lượng và áp suất thấp, bao gồm cả phếu để châm dầu vào bình. Đến cả cốc đong cũng chuẩn bị đủ cho cô rồi. Làng Triệu Gia cũng đã đến mùa gieo trồng. Dân làng ban ngày phải ra đồng. Thời gian đi bắt lươn và trạch buổi tối sẽ ít đi. Mà lươn thì vốn dĩ đã cung không đủ cầu rồi. Tôi tuyệt đối không để lượng hàng giảm thêm nữa. Hạ Vân Thư quét luôn mã cô tờ dán trên tường. Thanh toán 2.200 tệ. Ông chủ, giúp tôi khênh lên xe với. Được thôi, cái máy xới đất nhà tôi tuyệt đối không có vấn đề gì. Cô cứ yên tâm mà dùng. Có chuyện gì cứ tìm tôi bất cứ lúc nào. Nếu dùng tốt tôi sẽ lại đến ủng hộ. Cho ông chủ hướng dẫn xong các lưu ý khi dùng máy. Hạ Vân Thư liền lái xe đến trạm xăng. Sau khi đổ đầy bình cho chiếc xe van, lại mua thêm mấy thùng dầu đi sân. Sau đó cô ấy liền xuyên không về thế giới bên kia. Thôn trưởng và mấy lão nông kinh nghiệm thấy chiếc xe van trắng xuất hiện từ xa. Cả đám liền 3 chân 4 cẳng chạy tới. Mấy người lăng xăng cùng với dầu đi sân và linh kiện cùng nhau khiêng chúng xuống. Cái này dùng để nhổ cỏ, cái này dùng để cày ruộng, cái này dùng để lên luống xẻ rãnh. Hình dáng không giống nhau, đừng có làm lẫn lộn nhé. Được rồi Hạ cô nương. Bước đầu tiên, kiểm tra dầu máy của động cơ. Bước thứ hai, kiểm tra dầu ở bộ lọc không khí. Bước thứ ba, mở công tắc bình xăng. Bước cuối cùng, mở công tắc tay ga. Tổng cộng có 4 bước. Mọi người nhớ kỹ chưa? Mỗi lần trước khi khởi động đều phải kiểm tra như vậy. Kiểm tra chưa xong thì không được khởi động. Hạ cô nương cứ yên tâm, sau này tụi tôi nhất định làm theo lời cô dặn. Không sai sót một bước nào đâu. Hạ Vân Thư lúc này mới tiếp tục dạy họ bước cuối cùng. Khởi động, một chân đạp giữ lấy lốp xe, tay kia nắm chặt mâm kéo, dùng sức kéo mạnh đến cùng. Kéo không nổi nữa thì thả van giảm áp này ra, rồi lại dùng sức kéo mạnh một cái là khởi động thành công rồi. Bước này tốt nhất là thực hiện ở chỗ đất bằng. Nếu không có chỗ bằng phẳng thì cố gắng tìm nơi nào địa thế bằng phẳng chút. Được rồi, mọi người vào làm thử đi. Thôn trưởng không chút ngần ngại. Sau khi thả van giảm áp ra, cánh tay ông ấy dùng lực giật mạnh vật thể lạ lùng đang đạp dưới chân. Đột nhiên phát ra một tiếng gầm rú, sau đó là những tiếng tạch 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 đều đặn. Cái này sao nó lại kêu to thế? Đừng sợ, đây là châu sắt tới giúp mọi người cày ruộng đó. Mấy lão nông lúc này mới trấn tĩnh lại một chút. Ngước cổ nhìn về phía này. Cái phía trước này dùng để điều chỉnh tốc độ châu sắt. Cái cần gạt ở bên tay phải này là tay ga, cũng dùng để chỉnh tốc độ. Bây giờ hãy chỉnh xuống mức thấp nhất. Cần gạt bên tay trái là bộ ly hợp. Bóc xuống là châu sắt sẽ chạy về phía trước. Còn cái tay cầm trong tay ông, và nó giống như cái tay cầm xe thồ vậy, dùng để điều chỉnh hướng đi. Chuẩn bị xong thì bắt đầu thôi Hạ cô nương. Tôi chuẩn bị xong rồi. Nói xong, tất cả mọi người kể cả Hạ Vân Thư đều lùi xa ra ít nhất là 10 mét để tránh gặp rắc rối trong lúc vận hành. Sợ bị thương hay không khống chế được thì cứ thả tay trái ra. Thôn trưởng liền bóp lấy cái ly hợp bên tay trái. Giây tiếp theo, ông cảm nhận được con trâu sắt trong tay, bắt đầu chậm rãi tiến về phía trước. Chẳng mấy chốc, mảnh đất cứng nhắc này dưới những cái răng của máy xới đã trở nên tơi xốp trở lại. Đất ở làng Triệu Gia mùa xuân chưa được cày, sau vài trận mưa thì đã bắt đầu bị chai cứng. Không ngờ mới đó mà đất đai đã trở nên tơi xốp. Trồng vừng thì năm sau chắc chắn sẽ bội thu. Dân làm nông đều kinh ngạc trợn tròn mắt, sốc đến mức gần như không thốt nên lời. Nhưng cuối cùng một dân làng cũng đã tìm lại được giọng nói. Hạ cô nương, con trâu sắt này đúng là quá xịn.
Trời à, đây chắc chắn là châu sắt do thần tiên làm ra. Đỉnh quá đi. Dung sướng thật đấy. Chắc là mình không nằm mơ chứ. Thật không thể tin được. Mình lại có thể thấy được thứ thần kỳ như vậy. Hạ Vân Thư đứng bên cạnh cười đầy bí hiểm. Thứ sản phẩm công nghệ hiện đại này đúng là đòn ao trình tuyệt đối với cái làng Triệu gia lạc hậu này. Thôn trưởng thấy sao hả ông? Nếu có thêm mấy con trâu sắt thế này để trồng vừng, chắc là sẽ không làm lỡ việc bắt lươn với trạch đâu nhỉ? Tất nhiên rồi, Hạ cô nương cứ yên tâm. Có con trâu sắt này, năm nay chúng tôi chắc chắn sẽ trồng được nhiều vừng hơn. Rồi sẽ bắt thật nhiều lươn và trạch cho cô. Vậy thì tốt, thôn trưởng nói xong thì quệt mặt, rồi quỳ sụp xuống cái rầm. Hạ cô nương thật nhân nghĩa, nhưng chúng tôi không thể tham lam vô độ. Mong Hạ cô nương hãy nói rõ, chúng tôi phải dùng gì mới đổi được con trâu sắt này, cũng như thức ăn cho nó vậy. Mấy con trâu sắt này coi như tôi cho mọi người thuê. Nhà nào muốn dùng thì trả một con lươn làm tiền thuê, một con lươn nữa để đổi lấy thức ăn cho trâu. Lươn vàng trên 1 ký là được. Dù sao thì mấy chiếc máy sới này là để cho dân làng rảnh tay bắt thêm lươn vàng. Mấy phí tổn cá trạch này không thể tính cho họ được. Nghe thấy điều kiện của Hạ Vân Thư, mọi người đều khóc nức nở. Cái giá này đừng nói là châu sắt của thần tiên, ngay cả mượn cái kèo sắt nhà địa chủ cũng chẳng rẻ thế. Đứng lên đi, đừng quỳ nữa, anh đi gọi Lưu Dũng, dạy cả người làng Hạ Hà dùng máy sới luôn. Lát nữa gọi thêm người đến nhà tôi nhận máy. Tôi đây rõ ràng là nữ sinh mới tốt nghiệp, lại bị bố mẹ trọng nam khinh nữ vì sức học của con trai mà bắt gả cho lão Chu hơn tôi 30 tuổi. Con làm ăn gì tầm này nữa? Bố mẹ cô đã bán cô cho tôi rồi. Thu dọn đồ đạc đi, theo tôi về nhà mà hưởng phục. Phía sau lão là Trần Khởi và Hạ Văn Long, vẻ mặt tiểu nhân đắc chí. Khi nhìn về phía Hạ Vân Thư, hiện rõ vẻ thách thức xem cô còn hống hách được không. Phải làm sao đây Vân Thư? Cô chạy mau đi, tôi cản họ cho. Chạy cái gì? Đúng lúc lão họ Chu kia cũng ở đây. Chẳng phải có thể sự đẹp một mẻ luôn sao? Để tôi xem họ còn giở trò gì được nữa. Thật sự không chạy sao? Không đi là không kịp đâu. Hừ, Vân Thư à, được gả vào nhà họ Chu là phúc phận mấy đời người ta mong chẳng được. Cô đừng có sướng mà không biết hưởng. Sau này cầm có ra ngoài nói linh tinh. Tôi không thương cô nữa đâu. Mối nhân duyên tốt thế này, ngoài tôi ra ai còn lo cho cô chứ? Vân Thư, cô cũng tốt nghiệp đại học rồi, phải biết điều một chút đi. Chuyện đại sự như cưới hỏi, dĩ nhiên phải để cha mẹ làm chủ. Hôm nay ông chủ Chu đã đích thân tới, đủ thấy thành ý của người ta rồi. Cô đừng có quậy nữa, theo ông chủ Chu về đi. Chu Thành Vận không đợi được nữa, đá văng cái xô chắn trước mặt Hạ Vân Thư. Bác sĩ Đông, lũ lươn trong thùng bị văng cả ra ngoài, nước bắn tung tóe cùng tiếng kêu bành bạch. Hạ Vân Thư hít một hơi thật sâu, đang chuẩn bị bước vào cuộc chiến. Bỗng nhiên có tiếng của một bà cụ vang lên. Ta cứ tưởng là ai chứ? Ăn nói mà giọng điệu lớn lối thật đấy. Thời đại mới rồi mà còn dám mua bán phụ nữ à? Hóa ra là tiểu Chu à? Chu Thành Vận nghe thấy giọng nói này thì khựng lại, vẻ mặt hống hách lập tức đông cứng. Nhìn kỹ lại thấy đúng là Mã lão phu nhân, lập tức cười nịnh bợ như cháu ngoan vậy. Ái chà, Mã phu nhân, dạo này sức khỏe của ngài vẫn tốt chứ? Không ngờ hôm nay lại gặp được ngài ở đây. Thật là trùng hợp quá. Hạ Văn Long và Trần Hy đứng sau Chu Thành Vận. Biểu cảm của hai người đều cực kỳ kinh ngạc, đặc biệt là Trần Hy. Nếu không được Hạ Văn Long kéo lại thì chắc đã hét toáng lên tại chỗ rồi. Bà cụ này rốt cuộc là ai chứ, mà có thể khiến Chu lão bản cung kính đến mức này? Cũng không hẳn là trùng hợp đâu. Lão già này ngày nào chẳng tới đây mua đồ. Chỉ cần anh tới tìm ta, chắc chắn là sẽ gặp thôi. Họ Chu kia, lúc nãy anh bảo anh tới đây làm gì ấy nhỉ? Nói lại một lần nữa cho ta nghe xem nào. Loại người này đúng là sướng quá hóa rồ. Tàn dư của thời đại cũ đã bèn rễ sâu trong tim, cần phải được giáo dục tư tưởng một cách sâu sắc. Nếu không những tư tưởng cũ sẽ trỗi dậy gây họa. Không lão gia tử nghe vậy cũng gật đầu lia lịa. Tôi ghét nhất cái thói ức hiếp người khác thế này. Họ Chu đúng không?
Con người ấy phải dám đối diện với khuyết điểm của bản thân, dựa vào tình hình cụ thể, đi sâu vào vấn đề thực tế, nắm lấy điểm mấu chốt, mà rà soát chỉnh đốn cho tốt. Không biết anh đang làm công việc gì nhỉ? Hạ Vân Thư rốt cuộc là quen được vị thánh phương nào vậy? Sao mấy người trong phòng vừa mở miệng là mình thấy lạnh sống lưng như sắp xong đời rồi. Mấy người này vừa mở miệng đã đậm chất giọng qua lộ, và chắc chắn là người ở vị thế cao lâu năm. Theo thói quen dùng giọng điệu chỉ bảo. Không phải chứ, Hạ Vân Thư lấy đâu ra bản lĩnh lớn thế? Trong điện tòa là những người mà Chu Thành Vận cũng phải sốt sắng nịnh bợ. Ngày xưa nhà tôi là chủ gánh hát đấy. Nhờ việc làm trung gian dẫn khách, cũng có thể làm mưa làm gió ở Dương Thành. Hạ Vân Thư suýt chút nữa thì phì cười. Không ngờ đế chế giải trí của Chu Thành Vận, trong miệng bà cụ Mã lại chỉ là một gánh hát, là muốn đi trước cả nền tảng vật chất. Nếu không sẽ chỉ gặp phải những rủi ro không đáng có. Tôi khuyên cô nên lắng lại một chút, suy nghĩ kỹ về mối quan hệ giữa cá nhân, xã hội, quốc gia, cho đến cả vận mệnh của toàn nhân loại. Tôi rồi, lần này là tiêu đời thật sự rồi. Thế nào gọi là lắng lại để suy nghĩ? Nghĩa là sau này mình không cần làm việc nữa, chỉ tập trung suy nghĩ về cuộc đời thôi sao? Đế chế giải trí mà tôi luôn tự hào, chẳng lẽ phải dừng lại rồi bay màu sao? Cô chủ Hạ, cô cứ yên tâm. Bây giờ là xã hội mới rồi, không ai có thể ngang nhiên cưỡng ép ý nguyện của phụ nữ đâu. Cô không đồng ý thì không ai ép cô kết hôn được cả. Mạnh Bội Lan suýt chút nữa thì bật khóc vì vui sướng. Bà ấy vừa nãy cứ tưởng hôm nay tiêu đời rồi. Bà ấy đã chuẩn bị tâm lý liều mình để bảo vệ Hạ Vân Thư, nhưng kết quả lại không ngờ tới những vị khách trong tiệm này lại bảo vệ Hạ Vân Thư đến mức ấy. Không được, tao là mẹ mày. Mày không nghe tao thì nghe ai? Hôm nay mày bắt buộc phải gả, kể cả có phải trói lại, tao cũng phải lôi mày lên xe. Cái gì? Giữa thanh thiên bạch nhật mà các người dám bắt người sao? Hiểu lầm, đều là hiểu lầm thôi. Chúng tôi chưa hề động tay động chân. Nói xong ông ta hằn học quay đầu mắng nhiếc. Quản cho tốt người của ông đi. Không biết nói chuyện thì ngậm miệng lại. Ngày hôm đó khi rời khỏi nhà, tôi đã nói rất rõ ràng rồi. Sau này tôi và nhà họ Hạ không còn quan hệ gì nữa. Nhớ lại lần trước bị một người đàn ông ôm lấy, nói mình quyến rũ ông ta. Trong lòng Hạ Văn Long bỗng dùng mình một cái. Hôm nay được bao nhiêu đại gia quyền cao chức trọng bảo vệ, Hạ Văn Long lại một lần nữa cảm thấy nuối tiếc. Tại sao Hạ Vân Thư lại không phải là con trai chứ? Nó mà là con trai, mình chắc chắn sẽ dốc lòng bồi dưỡng. Kim Bảo đã đến tuổi đi học rồi, nhưng mình đã nhìn ra từ lâu. Hạ Vân Thư năm đó thông minh hơn Kim Bảo nhiều. Vân Thư à, dù gì chúng ta cũng là người một nhà. Máu đào hơn nào nước lã. Con cũng không còn nhỏ nữa rồi. Đã đến lúc tính chuyện cưới xin. Tụi ta cũng là vì quan tâm con, nên mới đứng ra làm mai làm mối, muốn làm dịu đi mối quan hệ với con. Vậy mà còn quay sang trách tụi ta. Cút, bớt rát vàng lên mặt mình đi. Vợ trước của Chu Thành Vận vì sao mà mất? Trong lòng ông tự hiểu rõ, muốn bán tôi để đổi lấy một chiếc thang lên mây, một bước lên trời sao, rồi lại đổi cho Hạ Kim Bảo một tiền đồ tốt, thì cũng phải xem lại xem mình nặng mấy cân mấy lạng đã. Mã lão thái thái năm đó vốn làm công tác phụ nữ, nghe thấy những lời này, cha sắc mặt lập tức sa sầm xuống, nói với Chu Thành Vận, anh hãy chuẩn bị tiếp nhận điều tra đi. Đã có người cảm thấy có ân tình, vậy thì phải điều tra triệt để đến cùng. Lúc này sắc mặt Chu Thành Vận hoàn toàn tái mét. Rõ ràng kịch bản ông ta dựng lên không phải như thế này. Việc làm ăn ở tiệm đang bận, tôi không giữ mấy vị ở lại lâu nữa. Mời các người cho, sau này còn dám thò tay về phía tôi sẽ xử lý sạch mấy cái móng vuốt đó của các người. Nếu các người không tin, cứ việc thử xem. Tục ngữ có câu, người phải biết giữ lời. Lời nói ra rồi không rút lại được đâu. Chủ tiệm Hạ nhỏ, chúng tôi biết cô trước đây ở nhà đã phải chịu uất ức thấu trời. Loại người nhà hồ đồ này không cần cũng được.